Chào mừng anh nhé. Hôm nay thì mình không chia sẻ về sửa lưới cơm này. Mình có một cái chia sẻ chút về đồ nghề nhé. Mình dùng thấy cũng khá là ok nên chia sẻ với mọi người nhé. Cái này chắc là nhiều anh em rất là dùng khá là nhiều rồi. Đó là chế máy hút thiếc nhé. Nghe nó là máy thì nó nghe nó hoành tráng, nhưng mà thực chất thì nó sử dụng khí lén nhé. Khí lén để hút gây chân linh kiện này, hút sạch thiếc ở đây nha. Mình sẽ hút thử cho các bạn xem nhé. Đây mình sẽ, đây là cái đầu là mình hút này, hút sạch này. Mình hút cho các bạn xem và mình sẽ chia sẻ cái trong quá trình mình chế cái này mình sẽ mắc những cái lỗi gì nha. Này mình thấy là mình cũng mất khá cái công sức ấy. Cái này thì này nó đã đủ nhiệt rồi nhá các bạn nhé, đủ nhiệt này các bạn nhìn nhá. Mình sẽ hút đây, cho bạn chờ một chút nhé, tại vì cái này mình chế là cái này để bấm tay, mình đang đặt cái này ở dưới chân để là dùng chân dẫm nên là nó hơi khó một chút. Đây các bạn nhé, này, hút này. Đấy. Hút. Mình chỉ cần hút một cái ở đây. Đấy. Các bạn nhìn này. Nhìn cái chân này. Chân con linh kiện. Đây nhá. Đó. Đây mình hút chỗ thiếc này, các bạn nhìn này, chỗ này này. Nóng này. Đó. Hút đến đâu là nó tạch đến đấy đấy. Đó, đây là một cái cục thiếc to này các bạn nhìn nha. Đây mình nóng này. Đó. Đó, nó đã hút rất là sạch rồi nha các bạn nha. Các bạn nhìn này, chỗ này này, hút rất là sạch này. Các bạn nhìn cái chân này nhá. Đây cái chân này. Nó đóng thiếc rồi nha. Đấy. Này là muốn hút ra nó có hơi bám đầu thiếc này này. Đó, đã sạch rồi. Mình xin chia sẻ với mọi người để mọi người chế cái này nhá. Cái này thì hiện tại là mình bỏ cái này mình dùng tạm rồi. Mình sẽ sâu cho những cái thiết bị cần thiết nhé các bạn nhé, để các bạn có thể tự chế nhé. Để chế ra một cái bộ hút thiếc dùng máy nén khí nhá. Trước tiên là mình phải có dây cấp này, dây cấp, và cái phần dây này mình sẽ để đấu nối giữa các phần kết nối với nhau. Một đoạn dây thì có thể khoảng 2 mét thôi, tùy các bạn nha. Đây là mình một cái đầu này mình kết nối từ dây hơi vào này. Cái đầu này mình sẽ cấp vào van này. Đấy. Có van này, có van đóng mở nha, đóng mở thôi, mình chỉ cần đầu in vào thôi. Đây. Đấy. Van đóng mở này. Cái này mình dùng 12V nhá. Cái này có rất là nhiều loại nên các bạn có thể tìm hiểu nhá. Mình dùng điện DC nên dùng 12V. Cái này dùng 12V thì mình phải có một nguồn cấp này, nguồn cấp 12V này. Mình sẵn tiện có cái nguồn 12V dùng để cho cái cục wifi dư ra đấy. Đó. Để bật tắt được cái dơ le này nhá, thì mình dùng công tắc. Công tắc thì các bạn có thể chế cái công tắc này. Mình thì sẽ dùng cái công tắc này để chế vào cái hút thiếc này, để mình dùng cái cho nó cảm giác nó quen thân thuộc nhất. Đó. Để kết nối cái dây rắc này thì mình có dây nối này.
Dây này để mình cắm vào đây, mình kéo dây dài ra. Và cái phần rắc cái này để mình cấp nguồn để kết nối ấy. Đây là hai cái cút để mình nối nhanh. Đây là mình dùng dây 8 nhé. Đây, cấp thì nối nhanh. Đây có hai đầu in out thì hai cái này đó. Và những cái bộ phận không thể thiếu đó là phần tạo ra hút chân không, gọi đây là van hút chân không đấy. Mình đang dùng con CV15HS này để cho nó phù hợp với cái bình khí của mình nha. Bình khí của mình có 20 lít thôi. Ở đây là một cái ống xả này và hai đầu kết nối này, in out này. Vậy là mình có vẫn thiếu một cái nữa, đó là cái bình này nha. Bình để chứa cái thiếc mà khi nó hút vào đây này các bạn, hút vào đây để chứa. Và cũng vẫn không thể thiếu, đó là một đoạn là ống silicon để mình lắp vào cái bình này, mình hút này. Đầu silicon thì mình đã ở đây, ống to thì mình đã giảm cấp này xuống ống 8 này. Ống 8 thì mình đã tháo cái đầu hút thiếc này, cái đầu ở chính cái phần này nhá, phần này này. Và cái phần không thể thiếu đó là phần lúng cao su này thì mình lấy ở cái cao áp TV ấy. Các bạn search cao áp TV là mua về là cắt ra dùng thoải mái nhé. Đó. Vậy là mình đã có những cái để mình hoàn thành cái bộ hút chân không bằng máy nén khí. Cái phần công tắc này thì tùy các bạn nhé. Các bạn có thể dùng cái bàn đạp chân đấy. Đạp chân thì có nhiều loại lắm. Có đạp chân thì nó sẽ đóng mở cái máy nén khí, gộp luôn cả cái phần này vào. Và máy nén khí chỉ có nhiệm vụ đóng mở thì do cái này mình nguồn 12V nên mình chế luôn cái này để cho nó thuận tiện nhất. Còn cái này thì bắt đầu mình định chế nhưng mà nhìn nó hơi to. Tùy cách các bạn dùng đấy. Các bạn mà dùng với cái đầu như này thì các bạn nên dùng bàn đạp thì nó sẽ hợp lý hơn. Mình thì ban đầu là mình dùng cái này. Về sau thì mình đã chế dùng như cái như này nha các bạn nhé. Đây mình chế này, công tắc này. Đấy, đây là phần cấp nguồn này, gọi là cấp nguồn, chứ còn phần này là gọi là phần này dẫn ra, dẫn để công tắc nó dẫn ra đây, dẫn ra ngoài để mình cầm cảm giác nó cầm nó ấm nhất. Đấy là những cái dụng cụ cần thiết nên các bạn có thể chuẩn bị nhá. Để chi tiết sâu thì các bạn xem tiếp video để làm cho mình một bộ hút thiếc nha. Trước khi đến cái đồ này mình cũng sâu qua cái sơ đồ để các bạn cần chuẩn bị một số với những cái để mình chế cái sơ đồ nguyên lý máy hút thiếc bằng máy nén khí nhé. Có sử dụng van điện tử này. Thứ nhất là mình cần có một cái máy nén khí này. Máy nén khí này thì nó sẽ quyết định cho mình cái lực hút cũng khá là nhiều nhá. Để cấp cái lượng khí nén thì mình cấp cho cái module này thì nó sẽ gồm có van điện tử này. Van điện tử này có cái nhiệm vụ là, để mình zoom rộng. Van điện tử có nhiệm vụ là sẽ đóng mở cái phần khí nén cấp cho cái module này. Để đóng van điện tử này thì trên sơ đồ này thì mình đang để là 12 và 24V. Mình dùng điện DC.
Còn các bạn có thể dùng điện AC nhé. AC thì nó có loại đóng 100V và 220V. Trong cái sơ đồ này thì mình không sử dụng cái điện 100 mà điện 220, tại vì nó điện AC là nó khá là nguy hiểm, nên là mình đã sử dụng điện van điện tử 12 và mình có gạch ngang đây là 24 đấy. Các bạn có thể dùng cái van điện tử 24V nhé, tùy các bạn nhé. Mình thì mình chọn 12V thì mình có sẵn này, có sẵn cái cục adapter của cái wifi mình dư ra nhé. Nó có 1A thôi, 1A nhưng mà cũng vẫn dư dùng nhé các bạn nhé, chỉ cần 1A thôi, thoải mái thôi. Cái adapter đấy này, adapter nguồn mà để nó cấp cho cái van điện tử đóng mở cái dưa le 12 hoặc là 24V. Để đóng mở cái để cấp nguồn cho cái nguồn DC này, cái nguồn này cho van điện tử thì mình sẽ dùng một cái công tắc thì mình cái này để tiết kiệm được cái chi phí thì mình đã không dùng cái đạp chân mà mình dùng một cái nhấn tay nha các bạn nhé. Đây mình sẽ rút cái cơ cấu lên để mình cho các bạn xem. Đây mình dùng một cái công tắc mà mình chế ở đây. Tí mình sẽ chia sẻ các bạn công tắc để giảm chi phí ấy. Mà nó cũng dễ sử dụng nhé, nó là cho mình cái cảm giác quen thuộc, dễ thao tác rồi. Tùy mọi người sẽ chế cái công tắc đạp chân thì phần mình dẫm vào chân bằng chân. Chân thì đạp này thì mình có thể dùng bàn đạp nhé, hoặc là mình chế từ cái công tắc này, hoặc là một cái công tắc hành trình nồi cơm này. Đây mình thấy nó to quá nhưng mà mình về sau mình chế vào cái này. Đây mình sử dụng cái công tắc hành trình này, mình chế một cái phần cần gạt mình dẫm vào đây. Này, chế một cái lò xo đây, mình chế cái phần đây là mình cái cơ cấu đây hoạt động thôi thì nó chi phí nó sẽ rẻ, nhưng mà mất công chế cháo, trong khi cái đạp chân thì các bạn mua được ngay. Đạp chân này thì không cần đạp chân lóng đen khí nhá, tại vì mình đã dùng van điện tử rồi. Thì cái này van điện tử này nó có cái cuộn này, cuộn coi để nó đóng nhả này. Đấy, nó chung một thiết bị mình sẽ chia xong. Và thứ hai là một cái Venturi, hay mình gọi là cái hút bộ phận tạo ra hút chân không. Trên cái bộ phận tạo hút chân không đó nó sẽ có một cái muffler, là cái mình chả rõ tiếng Anh lắm nhưng mà nó gọi là để xả giảm ồn đấy. Đối với cái Venturi này thì nó sẽ có một cái cốc chứa đây như dạng như này. Đây là cái bản đầu tiên của mình dùng cốc chứa này, nó khá là bé. Và để chống cái tình trạng nó tràn từ cái cốc này nó vào cái Venturi, cái CV15HS này, để cho nó bị tắc ấy, thì cái này thì có thể các bạn lắp van một chiều nhá, nhưng cái này mình chưa có này. Cái bình mình đang ấy chỉ có điện thoại này, không nhớ là cái phần nào, nhưng mà đây cái phần cốc này, cốc chứa này thì đấy, cốc chứa nó lại bé này nhá. Mình đã sắm một cái cốc rất là to, bình chứa bị to này, nhưng mà mình mua lúc mình mua để ý là không có cái van một chiều. Để cái phần bình chứa là chứa cái bộ phận thu vật rắn này. Đấy. Mình sâu cho mọi người nên những cái mình cần nhá các bạn nhé. Đây, cơ cấu là có bình chứa này, bình chứa của mình loại to này. Đây là phần cái dây silicon nhá. Đây đầu này, đầu chế này.
Đây là mình cái ống 8 này mình cắm vào đây để giảm từ ống to sang ống bé, và cái đầu hút tiếc mình cắm vào đây và mình lắp cái lõi cao su vào đây. Cái này cũng khá là cồng kềnh nên là mình sẽ xin rút cái này ra nhé. Rút cái này ra để chia sẻ cái cơ cấu của nó các bạn, để các bạn có thể tự làm một cái cơ cấu riêng nhé. Đây mình đây tháo cái bình ra, mình thay cái bình bằng bình nhỏ này để cho các bạn dễ hình dung. Cái này là mình lắp cái phần này, lắp cái phần đập phát vào cái bàn đọc á. Cái này để mình cắm cái phần này, mình lắp cái phần cao su này. Đấy. Cái này thì mình muốn sử dụng cái này thì nó cao su thì nó đỡ lềnh khuỳnh đỡ cản trở ấy, thì mình sẽ thiết kế một cái đạp chân. Mà không muốn đạp chân thì mình sẽ thiết kế cái công tắc để mình chân có thể nhấn như mình đã chia sẻ với mọi người nhé. Thì nó cũng rất dễ thôi. Mình thì đang sử dụng một cái cơ cấu khác. Đây, nó gồm có van điện tử này. Van điện tử này thì cái này nó sẽ đóng mở cái đây mình sẽ tháo ra để cho mọi người dễ hình dung nhá. Cái này thì mình không rút ra tại vì nó đang có khí lén nhá. Khí lén đây nó xì ra. Đây. Đây phần in này. Đây phần khí nén cấp vào đây nhá. Đây khí nén này. Khí nén mũi tên đi vào đây này. Đấy, in này, out này. Đây là có van điện tử này. Cái này dơ le 12V nhá. Mình đã sử dụng 12V này. Thì mình dùng cái adapter này 12V này. 12V 1A này. Để cung cấp cho cái dơ le này. Để cung cấp cho cái dơ le này thì dơ le thì nó có cái công tắc. Hiện tại là mình đang chế cái công tắc như này để mình có cái cầm cái cảm giác mình cầm cái này, cầm đấy, cầm lắm này. Đấy, hút đến đâu là mình như mỏ hàn mình di đến đấy, hút bấm. Cái này nó sẽ rất là thuận tiện. Cái này thì hiện tại mình đây đang chế như này nhá. Để chế cái rắc, mình lấy một cái dây giống như cái dạng dây mà cấp nguồn đấy, cấp nguồn cho adapter. Mình lấy một cái dây dài này để mình thay vào đấy là vào cái sợi dây này nối đến cái phần công tắc này. Đấy, công tắc mình đấu công tắc từ đây sang cái chỗ phích cắm này. Đấy, chế này. Cái công tắc này cũng rẻ thôi mà, nó có mấy nghìn này. Mình sửa cái thì nhà máy bắn cốt này là mình có sẵn cái này đấy, mình thay vào. Đấy, dùng nó cơ cấu bấm cái nó rất là thuận tiện. Đây mình sẽ tháo cái phần cao su đây nha, để mình lắp cái cơ cấu, bỏ cái phần gioăng, phần hút này đi. Cái này là một cái bình như kiểu bình các bạn dùng cái bình hút mũi nhá. Hút mũi đây là cái bình loại nhỏ nhá. Có cái loại to hơn đấy, nhưng mà nó đắt lắm. Mình xem nó có giá 200k đấy. Còn các bạn mà chế cái bình thì các bạn phải chế nó làm sao nó kín. Thì đây nó có một cái chân thấp, một chân cao này. Đấy. Đầu in này, in là cái phần hút vào ấy, thì là cái chân nó sẽ sâu xuống dưới nhá. Và phần out thì cây này có nhược điểm là nó không có cái van một chiều để nó chống cái phần cạn nó sọc vào cái này, gây đó là hỏng cái này. Mình thì cái bình thủy tinh kia mình trong quá trình mua thì mình không để ý thì nó thiếu mất van một chiều, chắc lúc nào đó mình phải xử lý lại. Cái
này thì đây mình đang dùng tạm cái ống lén khí cũ thì nó hơi cứng một tí. Các bạn có thể dùng cái loại ống dẫn lén khí này, nó lại mềm hơn ấy, thì các bạn sử dụng nhá thì nó sẽ dễ hơn nhá. Đây mình đâu cái này từ cái hút đầu hút này mình sử dụng luôn cái hút tiếc bằng tay ấy, nó hỏng thì mình tận dụng nhé. Đây này, đây, phần cấp khí này, cấp khí được đóng mở dơ le bằng nguồn điện 12V nhá. Đóng cái dơ le này nó sẽ mở thông cái khí này dẫn ra đây. Đến đây thì nó sẽ cấp cho cái module này. Cái này gọi là Venturi này, một cái gọi là tạo hút chân không. Đấy. Thế nó sẽ hút chân không từ đây. Đây các bạn nhìn hình dung là hút từ đây vào đây, nó xả ra đây, xả thì nó sẽ khi nó hút này nó sẽ tạo lực hút này, nó sẽ cái bình này nó hút đấy, nó thiết kế hút đầu in vào đầu mà thiếc này. Khi bạn hàn lên thiếc nóng, bạn bấm cái công tắc này, nó đóng cái cơ cấu này là mình hút này. Đấy. Đây mình sẽ thử lại cho mọi người để xem nhé. Còn cơ cấu này thực ra nó các bạn hình dung thì nó cũng không quá phức tạp đâu. Có chăng là cái đầu nghề thì mình phải chú ý nhiều chỗ đây. Đây, ống này sử dụng ống mềm hay ống cứng này để làm sao nó thuận tiện nhất này. Đấy. Đây mình đang chờ cái này nó nóng nhá. Mình cấp nguồn này, cấp nguồn cái adapter 12V này. Các bạn có thể sử dụng 24V này, ok, thoải mái nhé. Cái này thì các bạn hình dung là cái nguồn 12V ấy cấp cho cái dơ le này, nó sẽ có hai chân vào, một âm một dương. Thì đây mình đang đấu tạm này để quay cho mọi người xem. Đây cái jack này 12V này, đây là của adapter ra nhá. Mình lấy một cái chân jack được cái này, mình cắm ở đây để mình lấy nguồn ra. Một chân dương 12 sẽ đi thẳng vào cái dơ le này, và âm này thì mình cắt ra, mình đấu cái dây dẫn ra cái phần đấy. Rồi. Qua cái phần này, phần này để mình công tắc này, nó hiểu đơn giản thôi, cũng không khó đâu. Các bạn nào mà thấy khó thì có thể comment ở dưới thì mình sẽ chia sẻ nhé. Còn đây mình hàn thiếc này, mình hàn thiếc lại này, mình hút cho các bạn xem này. Đây, cái bình này nhé. Đây nhá, mình sử dụng cái này, cái dây này mình sử dụng khá là dài, khoảng 1,5 m, nên là cũng mình có bố trí quay ra. Thì đây mình cũng dùng tạm để mình test, và mình đang muốn nâng cấp cái này cái này mình đang dùng modem CV 15HS này, HS này, thì nó sẽ phù hợp với cái máy lén khí của mình là 20 lít nhá, 24 lít, thì nó sẽ đỡ thất thoát khí hơn. Mình cũng đã nghiên cứu khá là kỹ. Các bạn mà muốn hút mạnh hơn nhá thì các bạn dùng cái CV 20-25 thì nó sẽ tạo cái lực hút chân không mạnh hơn. Mình cũng đang định nâng cấp lên một cái bản 25HS để mình làm những cái con chân sò, những con chân to nhé. Đây, quay lại trở lại này các bạn này, thiết kế cái chỗ này là cái chỗ nút nhấn ban đầu này. Nút nhấn ban đầu thì mình tháo ra thôi, mình cho cái công tắc này vào đây.
Đó. Đây các bạn đóng nghe tiếng nó hút. Đấy, xả cho chân không. Đây mình chế cái này cắm vào đây luôn. Cái này mà mình đang tạm dùng đấy thôi. Còn mình sẽ dán băng dính vào đây để cho nó kiếm cái dây mềm nhá. Dây mềm này thì trước đó thì mình cũng mua một cái loại ống 8 nhưng mà dây nó mềm quá. Dây mềm thì khi mà hút thì nó bị bẹp các bạn nhé. Đây mình mất tiền oan đây này. Này mình mua hẳn 4 mét, coi như là công toi nhá. Ống silicon nó mềm quá là hút nó bẹp. Cũng không được ok lắm, nhưng mà gọi là nếu mà dùng tạm thì cũng hơi bực mình tí. Một cái ống to ấy. Ống này thì cũng khá là đắt nhá, gấp đôi cái chỗ lúc lấy luôn. Nhưng mà cái này là ống silicon chuyên dành cho cắm máy hút dịch nhé các bạn nhé. Cái này thì các bạn phải chế này, chế giảm từ to sang bé và dùng cái đầu này. Dùng cái đầu cao su này thì là khi mình hút nó mới sạch được. Mình có dí vào nên nó kín thì là lực hút chân không nó sẽ mạnh hơn. Đấy, đây là cách mình chế thôi. Còn tùy các bạn này, các bạn tham khảo này, có thể thắc mắc ở chỗ nào thì các bạn cứ hỏi, thì mình cũng làm qua rồi nên là cũng mất những cái chi phí khi mà các bạn muốn chế cái gì ấy, thì nó sẽ phát sinh. Đây mình hút lại cho các bạn xem này, mình quay zoom sâu để các bạn nhìn nó kỹ rõ nhá. Đây mình sẽ bôi thiếc vào chỗ này hút cho các bạn này. Này mình hút này, đó, sạch chân luôn này, đó, này sạch chân luôn này. Đấy mình hút cái là nó cái này rụng ra luôn này. Đây mình sẽ hút cái chân sọ nha các bạn nhé. Đây, đó, đấy các bạn nhìn này, sạch bong luôn này. Nói chung là sử dụng cái CV15 này thì cũng tương đối, tại vì mình thấy là nếu mà sử dụng một cái modem là cao hơn đó, thì máy nén khí sẽ chạy nhiều và là nó xây ra nóng đấy. Đấy. Nên là các bạn dùng nó cho nó phù hợp thôi, mạnh nhưng mà ngược lại là máy nén khí sẽ làm việc nhiều đấy nhá các bạn nhá. Đấy. Cái này thì các bạn muốn hút ngon ấy thì các bạn đẩy cái nhiệt nó cao lên một chút nhá, thì cái thiếc nó sẽ mềm ra thì mình hút thì nó sẽ dễ. Đấy. Đây mình hút cái này sạch luôn này, đó, mình thấy cũng khá là ok đấy. Đấy, các bạn dùng cái đầu hút thiếc này nhá. Ui, mình hút nè, đây là các bạn nhìn nè, nó vẫn bị hơi mắc ở đây này. Đấy, nó hơi bé thì để nó hút nó cũng có những cái đặc điểm mà mình cái dụng cụ hút bằng tay thì nó bị nhá, không phải hút một phát nó bay hết vào trong này đâu. Các bạn để ống dài quá thì nó sẽ giảm cái sức hút đi nhá. Đấy, mình hút tháo cái con tụ nguồn này. Đấy, sạch chân luôn này. Đây là một cái chân con biến áp nhá. Đây mình hút này, biến áp này. Đó, đây, hút cái biến áp ra rơi ra ngon này nhá. Này mình hút kia tụ nguồn này. Đấy, rời ra ngon lành luôn này. Đó, khá là ok nhá.
Đây mình sẽ hút cái chân này cho các bạn xem nhé. Đây cũng là, đây cũng khá là ok. Mỗi tội nó sẽ tốn điện nhé, vì mình dùng điện mà. Ngược lại thì cái này mình cứ dùng đồ xịn nhưng mà mình thấy nó cũng hỏng rất là nhiều nhé. Mình hỏng nhiều lắm. Đây quay các bạn xem, đây chỉ một góc của mình đây. Đấy. Hỏng mà mình cũng sửa nhá, sửa rồi đấy, không thì có ăn rồi mới mua thôi. Nên là mình cũng nghĩ đầu tư một cái này. Mỗi tội là nó sẽ tốn các bạn, tốn điện các bạn đây. Đó. Mình chế thế này mình thấy cái này khá là hợp, tại vì mình quen cái tay. Đó, cái ngón cái mình. Đó. Dùng rất là sướng. Đây mình sẽ hút cái con IC này ra cho các bạn nhé. Đây. Cái này có một cái đặc điểm là mình có thể bấm liên tục được các bạn ạ. Kia là mình lại phải bóp. Cái này nó đang bị hơi tắc cái đầu này. Đấy, mình phải vệ sinh đi, không thì mình chuẩn bị một cái đầu khác. Mình thì dùng nhiều, mình hay có cái đầu sẵn đấy. Đấy, sau mình hút vài cái hoặc là mình sẽ thay nó tắc ấy, đến lúc mình khác mình đi thông. Đó. Đấy, nhổ con IC rất là dễ dàng nhé các bạn nhé. Đây, ngon lành luôn nhé. Đây, các bạn có thể tham khảo cái cơ cấu của mình nhé. Chế tận dụng những cái mình đã sẵn có, đỡ phải mua. Đấy, nghe tiếng nén khí xả. Đấy, các bạn nhìn hút chân được hút này. Đó. Thì một công tắc này, một cái dây dẫn ra này, dẫn ra để mình dẫn ra cho đến cái bàn tạp. Đấy nhá. Thế là mình chia sẻ cũng khá là kỹ rồi. Nhưng các bạn nào mà không xem video mà có thể là mình trình bày nó hơi rối rắm tí thì, nhưng mà có cái gì mà thắc mắc thì các bạn cứ comment ở bên dưới nhé, mình sẽ chia sẻ để các bạn có thể tự mua để cho các bạn chế cho mình một cái gọi là máy hút tiếc, dùng máy nén khí. Yêu cầu là các bạn phải có máy nén khí nhá. Đây này, bình chứa này, bình kiểu như là hút mũi này. Đấy, một cái bình chứa cái bé bé này thôi cũng được rồi, không cần quá lớn đâu. Còn các bạn lười thì các bạn lấy cái bình lớn to như lúc đầu mình có sâu đấy, sâu ra đấy. Có bộ phận này này, một cái, hai cái này. Cái này thì các bạn nhiều khi các bạn có thể tự chế được, làm sao cho nó không bị hở. Nếu mà bị hở là nó sẽ không có lực hút ở bên này. Mình thì đây sẵn thì mình mua, mình không có thời gian chế cháo nhiều. Còn những cái chế cháo được như là cái này nó sẵn có thì mình chế một chút ở đây, cái công tắc để đóng công tắc này. Đó, ở cái chỗ này để mình lấy dẫn từ công tắc này ra. Đó, thì nó có vậy thôi. Xem cái thực ra là cũng không cần xem kỹ là các bạn cũng hiểu ra, các bạn cũng chế ra cơ. Đấy, đây mình rút ra rồi. Đây, dây từ bên này dẫn sang bên này, bỏ cái phần này đi để mình cảm giác là khi mình sử dụng ấy. Đấy, nó có cái cảm giác như này. Đây, mình sẽ rút nguồn ở đỡ bị xẹt bấm này. Đấy, mình bấm mà. Đó.
nó vẫn cho mình cái cảm giác mà mình đúng là đang dùng cái này, nhưng mà ngược lại là mình có thể bấm liên tục, không phải là ấn về mình phải nhả nữa. Đấy nhá, mình đã chia sẻ cũng khá là kỹ về cái gọi là máy hút chân không để các bạn có thể tự chế cho riêng mình để mình hút tiếp, để cho xử lý những cái linh kiện cho nó sạch chân nhé. Cái này thì có thắc mắc gì mà các bạn có thắc mắc gì ở cái phần này thì cứ comment, mình sẽ chia sẻ tất tật những cái mà mình đã mắc phải trong quá trình mình lắp cái hệ thống này. Cảm ơn các bạn đã xem nhé. Các bạn nào mà thấy nó rối rắm quá thì bỏ qua nhé, không mà nhiều khi mình cũng đang khá là mệt nên mà mình đã định nghỉ ngơi rồi, nhưng mà mình lôi cái đồ này ra mình tiện chia sẻ với các bạn luôn. Các bác nào mà yêu chế cháo mà mình cũng hay dùng để hút thiếc mà có thể tham khảo nhé. Cảm ơn các bác đã xem nhé. Các bác nhớ like, đăng ký kênh ủng hộ em nhé. Cảm ơn các bác nhé.